Xin chào anh em, chúc anh em người khỏe, máy khỏe, làm việc vui vẻ và đạt năng suất cao. Thưa anh em, đồng hồ nhiệt này, và cầu chì và hộp cầu chì sơ cua, ít nhất là như vậy, luôn luôn sẵn sàng, luôn luôn sẵn hàng để khi anh em cần có thể gửi ngay cho anh em. Để làm gì? Cầu chì thì để sơ cua. Một cái cầu chì nó rất là rẻ tiền, nó không đáng là bao nhiêu tiền, và chúng ta hoàn toàn có thể khắc phục được bằng cách cuốn dây đồng, bằng cách nối dây điện. Nhưng mà thưa anh em, đó là những cách mà hy hữu chúng ta mới nên làm, và nó rất nguy hiểm đến các cái đường điện cũng như là cái độ bảo vệ của cầu chì, của cái hệ thống điện, và đặc biệt là cái cầu chì nó bảo vệ cái hệ thống phía sau. Chính vì thế nếu chúng ta quấn dây đồng hoặc quấn dây điện cũng được thôi, nhưng mà nó sẽ làm cho cái hệ thống, các cái thiết bị điện phía sau nó om thối, nó bị đứt, thì cái tiền mà chúng ta bỏ ra để mua cái thiết bị phía sau cũng như là máy nó chập chờn vì nó om thối, vì nóng trong bối dây thì nó to bằng cái cổ tay này, nó đến hàng trăm cái dây điện đi vào, mà chúng ta để cho nó om thối. Bởi vì sao? Bởi vì nó chập cheng ở đâu đó mà cầu chì nó không chịu đứt, hoặc nó quá tải mà cầu chì không chịu đứt, thì nó sẽ om thối, chập mạch, và chúng ta rất là vất vả khi mà chúng ta sử dụng điện. Và đặc biệt là đề đóm, rồi đèn buổi tối, và các cái thiết bị như là bảng táp lô, máy phát thì nó rất là rích rắc lằng nhằng, rồi cảm biến nhiệt, cảm biến nhớt. Mà chúng ta nếu như mà một lý do nào đó mà chúng ta không chịu đi mua cầu chì, có nghĩa là có thể là chúng ta lười, thì thưa anh em là theo đề nghị của Mạnh thì hãy sơ cua cái hộp cầu chì này trong túi áo, túi quần, hoặc là trên máy, đặt ở trong cái hộp đồ trên máy. Mạnh để sẵn ở trong cái hộp nhựa thế này cho nó đỡ quăng quật, đỡ bị vỡ, thì rất là đơn giản, là bỏ trong cái máy là được. Và thưa anh em là cái cầu chì này, hộp cầu chì này cho máy gặt, máy kéo, tất cả các loại máy Kubota, Yanmar, John Deere Mạnh đều có trên hệ thống kỹ thuật máy, là đều có cái này. Hệ thuật máy KTM là đều có cái hộp cầu chì này cho đủ loại nhá. Máy gặt, máy kéo của tất cả các loại hãng Kubota, Yanmar, John Deere, Isaki, nói chung là tất tần tật thì đều có những cái hộp cầu chì này. Giá thì chỉ từ 190.000 cho đến 220.000 tùy loại. Ví dụ như mắc nhất là cho máy gặt là nhiều cầu chì nhất. Ví dụ đây là máy gặt DC70, rồi máy gặt Yanmar là nhiều cầu chì lắm, thì nó cũng chỉ có 220.000 thôi. Còn tương đối là máy cày thì khoảng 190.000. Các loại máy cày, máy kéo thì rất là rẻ, đã bao gồm phí vận chuyển nha. Có nghĩa là cái giá đó là về đến nhà, về đến tay anh em luôn đấy. Anh em nhận đến tay luôn là trả có 190.000 cho đến 220.000 tùy loại thôi. Thì Mạnh hy vọng rằng anh em hiểu và cố gắng sơ cua cho mình những cái hộp cầu chì này để chủ động thay thế khi mà nó đứt, nó chập cheng hoặc là nó có vấn đề, thì chúng ta hoàn toàn chủ động. Và đặc biệt là trong cái hộp cầu chì này đầy đủ từ cái loại cầu chì tổng cho đến cầu chì con đấy, đầy đủ có dư nhá. Tất cả các máy thì chỉ có KTM mới sắp đầy đủ các cái chi tiết này thôi, chứ còn Mạnh nghĩ là cũng không có nơi nào sắp đầy đủ cho anh em đâu. Anh em cứ mua rồi lắp tùm lum tá lả rồi được cái nào hay cái đấy. Còn đây là đầy đủ từ 5A cho đến 100A. Rồi còn tiếp theo đó là hộp cầu cái đồng hồ nhiệt, thì anh em biết quá rõ về cái đồng hồ nhiệt này rồi, thì cố gắng lắp đồng hồ nhiệt. Bởi vì sao? Cái điểm cư trú cuối cùng của việc hỏng hóc máy, hỏng động cơ là nhiệt. Từ việc là hết nhớt, hao nhớt cũng nhiệt cũng lên, hết nước thì chắc chắn nhiệt lên rồi. Mà khổ lắm, cái cảm biến ở trên cái máy thì nó cảm biến chậm cái việc hết nước. Nếu như chúng ta bị hết nước thì cái cảm biến nó chưa kịp kêu, máy của chúng ta đã bù mất rồi. Nhưng mà cái đồng hồ nhiệt này thì có không khí hay có dầu hay là có cái gì, cứ có nhiệt độ là nó lên. Không quan trọng nó là nước hay nhớt hay không khí, nó đều có thể lên được ngay và luôn để cho anh em kiểm soát. Bởi vì nó bằng kim và nó cảm biến điện rất là nhanh. Cảm biến điện rất là nhanh, nhưng mà nó lại thể hiện bằng kim để cho anh em biết cái độ ổn định của cái máy của mình là ở tình trạng bao nhiêu.
Thì đây là bộ đóng gói đầy đủ này, bao gồm là đồng hồ nhiệt, rồi sơ đồ lắp, rồi co cút cảm biến, co cút nối này, cảm biến này, hướng dẫn lắp đặt này, kể cả những cái loại dây thít này, quấn băng tan này Mạnh cũng đã quấn cho anh em rồi. Đồng hồ nhiệt thì có tai mắt chân, làm rất là kỹ. Và đồng hồ nhiệt thì hiện tại là có giá là 600.000, 600.000, có nghĩa là 600.000 là ship đến nhà đấy anh em nhé. Thì anh em hãy cố gắng ít nhất thì lắp cho mình cái đồng hồ nhiệt để kiểm soát hệ thống nhiệt độ của động cơ. Và Mạnh nói là nơi cư trú cuối cùng mà để phát hiện ra vỏ động cơ nó có vấn đề, kể cả là quá tải, kể cả là bị hao nhớt, kể cả là ma sát, kể cả là nó là mất nước, hoặc là đứt cánh quạt, hoặc đứt dây nước, hoặc mọi thứ đứt nước đều cảm biến bằng cái đồng hồ nhiệt này hết, đều cảm biến và đều cư trú ở nhiệt lên là máy có vấn đề, có vậy thôi. Người sốt thì tức là nó bị hỏng ở đâu đấy trong người, nhưng mà máy sốt là bắt đầu có vấn đề, mà chúng ta dừng kịp, chúng ta phát hiện kịp, dừng kịp thì cái máy của chúng ta nó sẽ được xuôi soát. Kể cả nó nóng nhớt thôi anh em, là nhiệt độ động cơ nó cũng lên, bởi vì là cái két làm mát nhớt nó nằm ngay ở két làm mát nước đó, thì nhớt nóng nó cũng là một nguyên nhân gây cho hỏng hóc. Và cố gắng sơ cua cái hộp cầu chì này để giải quyết mỗi khi mà cầu chì nó đứt. Để làm gì? Để hệ thống điện phía sau, kể cả bối dây và linh kiện, nó được bảo vệ bởi cái cầu chì, bảo vệ với cái cầu chì. Và cái cầu chì của KTM này có cái chỉ số bảo vệ rất là chuẩn nha, chuẩn quy chuẩn của chính hãng, là cái cầu chì này là được cái thông số bảo vệ nó chuẩn như là cầu chì của hãng luôn đấy, để nó bảo vệ cái máy, các cái thiết bị thật là tốt, đảm bảo an toàn cho anh em. Rồi chúc anh em một lần nữa là sử dụng máy móc ấy, nó xuôi soát và kiểm soát được cái hệ thống máy móc thật tốt. Và nếu như anh em cần mua những cái hệ thống chi tiết này thì hãy truy cập vào website kỹ thuật máy.vn đây ạ. Vào website kỹ thuật máy.vn anh em sẽ thấy cái hệ thống cầu chì cũng như đồng hồ ở trên đây anh em nhé. Mạnh xin anh em vài phút để giới thiệu với anh em những cái sản phẩm tiện ích mà đã cứu rất nhiều bàn thua trông thấy của rất nhiều anh em, rất nhiều bàn thua trông thấy của rất nhiều anh em vì nhiệt, vì nhớt. Đó là những thứ mà Mạnh cho rằng nó rất hữu ích, cái giá tiền nó không đáng là gì so với những cái mà nó bảo vệ và nó làm cho chúng ta hoạt động cái máy nó yên tâm và xuôi soát hơn. Rồi quay lại câu chuyện ngày hôm nay, cảm ơn anh em đã xuất hiện rất là sớm, cho dù hôm nay là một ngày thứ Sáu, có nghĩa hôm qua Mạnh cũng có chút vấn đề về sức khỏe nên là chưa thể phát trực tiếp được. Ngày hôm qua thì hôm nay ok rồi, thì giọng thì nó hơi bị ồm ồm, nhưng mà hôm nay ok rồi, Mạnh lại tiếp tục online với anh em để đọc các cái câu hỏi cũng như là trả lời và chia sẻ các kinh nghiệm. Thì rất là cảm ơn anh em. Và nếu anh em mà thấy mà các sản phẩm của Mạnh cũng như là các cái việc tư vấn của Mạnh mà nó hợp lý thì anh em hãy cho Mạnh một like để động viên tinh thần. Rất là cảm ơn anh em. Và nếu như anh em mà thấy Mạnh nói nó có cái gì đó nó chưa chuẩn, chưa chính xác thì hãy bình luận góp ý giúp Mạnh để Mạnh đọc lên, để cho anh em biết được là các cái thông tin nó luôn luôn được kiểm chứng một cách khách quan để anh em làm cái máy một cách tự tin nhất. Bởi vì Mạnh cũng ý thức được là thế này, cái sản phẩm máy móc của anh em là một cái tài sản rất lớn, không phải là cứ nghe Mạnh nói là anh em sẽ tháo ra. Tất nhiên là nhiều anh em rất là tin tưởng, đó là một điều rất là tốt. Thế nhưng mà càng tin tưởng thì Mạnh càng phải nói một cách chính xác để tìm hiểu thật kỹ để trả lời cho anh em, để phòng trường hợp anh em tháo ra mất công mất thời gian mà nó lại còn không được y zin, hoặc là nó vô tình nó làm hỏng các cái bộ phận khác. Ví dụ anh em tháo ra bắt vào chỉ cần nhầm một chi tiết, hoặc là chỉ cần vặn mà gãy một con bù long là rất là phức tạp rồi. Chính vì thế nên là mọi cái sự giải thích cũng như là câu trả lời của Mạnh nó đều được đúc kết từ những cái kinh nghiệm thực tế và thật sự là chân thành. Và anh em có thể hoàn toàn yên tâm là không có giấu giếm cái gì, hay
không có trêu đùa, không có chuyện đấy, đã là kỹ thuật không có đùa đó, đã là chia sẻ thì không có giấu nghề, không có giấu nghề một cái gì cả, có cái gì nói cái đấy, nói bằng đúng thì thôi, nói bằng những cái gì mà anh biết thì thôi. Thì rất mong là anh em hãy hãy cân nhắc, hãy góp ý, hãy nói lên những cái quan điểm của mình cùng với Mạnh để giúp cho những anh em khác có cơ hội hiểu biết cái máy hơn, và đặc biệt là chủ động điều chỉnh trước khi mà nó xảy ra vấn đề, thì chúng ta sẽ có một cái máy xùi xoát suốt cả đời luôn. Rồi, xin chào Nguyễn Văn Hải, xin chào Minh Phạm. Chú Mạnh cho anh hỏi dòng động cơ Mitsubishi đời mới chạy có ổn không? Ở Hải Dương đang có trình diễn máy này. Mitsubishi đời mới. Anh ơi, anh Minh Phạm ơi, thật ra là Mạnh chưa được trải nghiệm nhiều cái Mitsubishi, nên là Mạnh xin phép anh là Mạnh sẽ trả lời trong cái thời gian sau, khi mà Mạnh được trải nghiệm thật sự những cái dòng máy đó nhiều để cảm nhận. Còn máy Mitsubishi thì Mạnh mới biết cơ bản nó ở trên thông số thôi, chứ còn về trải nghiệm thực tế thì chưa có nhiều cơ hội, nên là anh hết sức thông cảm anh Minh Phạm nhé. Mạnh chưa thể đưa ra cái kết luận cho anh được. Rồi, xin chào anh Tú Phan. Máy của em bị mất báo dầu rồi, thay gì anh? Mất cái phao báo dầu thì làm lại, lắp lại phao báo dầu khác. Còn mất báo nhớt thì lắp cái đồng hồ đo nhớt hoặc là lắp cảm biến nhớt khác bạn nhé, phải làm. Anh Minh Phạm, chú cho anh hỏi máy 357 chạy 1 tiếng, chạy 1 ngày hết 120 lít dầu có nhiều không? Anh chạy cái gì mới được ạ? Nếu như anh chạy sới ép tải liên tục mà 1 ngày thì của anh là bao nhiêu tiếng, anh chạy bao nhiêu tiếng, anh phải nói rõ cho Mạnh biết để Mạnh đưa ra cái định mức cụ thể cho anh. Chạy việc gì này, 1 ngày tức là bao nhiêu tiếng, 24 tiếng hay là 12 tiếng hay là 8 tiếng hay là 6 tiếng thì anh nói rõ nhé, anh Minh Phạm nhé. Xin chào Kha Nguyễn. Mạnh nói thêm cho anh biết một cái này để anh chủ động tính, phòng trường hợp là Mạnh chưa đọc đến cái câu trả lời của anh là 57 mã lực thì anh cứ nhân lên là thế này, anh cứ nhân lên. Nếu như mà toàn tải nha, Mạnh nói ở tình trạng toàn tải, tức là hết ga hết tải, là khi mà chúng ta xới ép đấy, xới ép là hết ga hết tải, thì chúng ta tính là lấy 57 mã lực nha, nhân với 0,16 0,17 0,17 đi, nhân với đó là bằng kết quả trên 1 tiếng, là tiêu hao nhiên liệu, là ép toàn tải nhé. Mình nói là ép toàn tải thì mới được, gọi là ga hết cỡ luôn thì mới được 57 nhá. Ga hết cỡ nhưng mà phải ép tải nữa thì nó mới hết nhiều dầu. Thế thì anh lấy 57 nhân với 0,17 là được 1 tiếng hết bao nhiêu dầu anh nhé. Nhưng mà Mạnh nói ép toàn tải, còn cái cỡ mà đi cày đi bừa thì phải trừ đi 50% tải, bởi vì nó nhẹ thôi, trừ đi 50% thì chỉ còn khoảng 28 gì đấy, 28, 26, 28. Rồi, xin chào anh Kha Nguyễn. Cảm ơn anh Kha Nguyễn rất là nhiều. Xin chào Xuân Đương Nguyễn. Máy cấy 68C có thay động cơ dầu như máy 6CMD không? Có, thay được anh nhá. Xin chào Trí Thức Vũ. Chào chú Mạnh, chúc chú Mạnh khỏe, gia đình hạnh phúc. Cảm ơn anh Trí Thức Vũ rất là nhiều. Rất là cảm ơn lời chúc của anh. Rồi, nếu như mà mọi người thấy tư vấn của Mạnh và thú vị thì hãy cho Mạnh một like nhé. Xin chào Nhật Vũ Hùng. Xin chào Thắng Hoàng. Máy Kiyoti 4010 của em bánh cầu trước bị dơ lắc lư, làm bị sao vậy? Và anh cho em hỏi có chỗ nào bán phụ tùng dòng Kiyoti nữa không ạ? Thật sự là
mình thấy hơi buồn cho cái Kioti. Kioti thật ra là nó cũng là một cái loại máy mà nó có thương hiệu đấy, nó có thương hiệu từ Hàn Quốc, từ tập đoàn Daidong của Hàn Quốc, và nó cũng là một loại máy cũng tương đối là chất lượng và linh hoạt. Thế nhưng mà thật sự là những cái sự dẫn dắt của những người đại diện thì nó hơi chưa đúng, hoặc là nó chưa đạt, nên là làm cho anh em mua Kioti bây giờ hơi bị bơ vơ. Và bản thân Mạnh thì cũng đã tìm hỏi nhiều nơi, nhưng mà phụ tùng thì rất là thiếu rất là trầm trọng. Vì sao phụ tùng thiếu? Vì là những cái người dẫn dắt cái câu chuyện người ta không xác định lâu, nên là nhiều khi là có thể là bỏ giữa chừng. Điều đó là rất là nguy hiểm. Chính vì thế nên là cái này thì chắc là bạn phải tìm thôi, chứ Mạnh cũng chỉ có một vài chỗ thì đâu đó nó cũng không có đủ đâu bạn nhé. Hoặc là nếu như mà bạn mà thật sự mà nói thế nào nhỉ, bạn thật sự mà hết cách thì bạn có thể liên hệ với nhà máy Ngọc Phượng. Nhà máy Ngọc Phượng là họ sẽ sản xuất cho bạn được mọi thứ. Nhà máy Ngọc Phượng ở Đồng Nai ấy, họ sẽ sản xuất được cho bạn, nhưng phải chờ. Thì chờ đợi còn hơn là không có gì, đúng không ạ? Chính vì thế nên là vẫn còn cửa để chúng ta có thể sửa được. Đó. Thì có hai cái thương hiệu mà Mạnh đang rất là tiếc, đó là Kioti với Isaki. Hai cái chữ Y cuối cùng. Kioti thì có Hàn Quốc, còn Isaki thì cũng là của Nhật, một cái thương hiệu rất là kinh điển mà hiện tại là đang để trống. Isaki thì có còn nhiều nguồn phụ tùng cũ, nhưng mà Kioti thì vì nó mới gia nhập Việt Nam nên là nhiều anh em là cũng mua và cũng dùng được một thời gian rất là ổn, nhưng mà về vấn đề phụ tùng thì nó chưa tốt. Nhưng mà nếu anh em mà biết quá thì có thể tìm đến nhà máy Ngọc Phượng nhé. ở Đồng Nai là sẽ ok, là sẽ làm được. Rồi, đó là câu hỏi của Thắng Hoàng. Xin chào Kim Trọng. Anh Mạnh hướng dẫn kiểm tra đèn báo nước Janma 1401, xe đang hỏng. Kiểm tra đèn báo nước. Kiểm tra đèn báo nước. Kiểm tra đèn báo nước thì thường là nó cũng có một cách thế này. Bạn rút cái rắc điện của cái cảm biến ra, bạn cắm vào thân của cái cảm biến ấy, cắm vào cái thân đồng ấy, xem là đèn nó có sáng, hoặc là đồng hồ nó có tuốt lên hết cỡ. Nếu như nó tuốt lên hết cỡ thì dây đèn còn ok. Còn nếu như nó không tuốt lên thì bạn phải xem lại cái dây điện đấy bạn nhé. Rồi, xin chào Hải Vũ. Hello KTM, cảm ơn Hải Vũ rất là nhiều. Cảm ơn Hải Vũ đã bình luận trong những buổi phát trực tiếp của Mạnh. Rồi, xin chào anh Kuta. Đây, máy cày dùng lâu năm có nên mở đáy các te ra vệ sinh không? Cảm ơn. Chào tất cả anh em nhé. Thật ra là không cần phải tháo. Nếu như máy cày là bình thường đừng có tháo. Tháo làm gì khi mà chúng ta thay nhớt thường xuyên. Không cần vệ sinh đáy các te. Nó đã nằm ở đáy các te rồi thì có làm gì nó cũng không lên được. Nhớt nó có chỗ nó cũng không lên trên được. Nên là anh yên tâm. Anh tháo ra là lúc vừa mất công. Bởi vì là tháo cái đáy các te của cái máy cày một cầu thì dễ, nhưng mà hai cầu là nó còn cái trục các đăng cầu trước ấy. Tháo lằng nhằng lắm, mà tháo ra thì đâm ra nó đang êm, nó đang không dí nhớt. Anh tháo ra có khi nó dí nhớt. Có khi nó lại dí nhớt thì đâm ra nó là phiền phức đó anh nhá. Đó thì đó là cái đề nghị của Mạnh. Văn tại sao Mạnh nói không phải tháo, là nó có bẩn thì nó cũng không ảnh hưởng đến ai. Đó, trong khi chúng ta thay dầu thay nhớt
thường xuyên và liên tục thì yên tâm là không cần phải tháo nhá. Rồi câu hỏi đâu nhỉ? Đây là câu hỏi của anh Minh Phạm. Anh có cầu chì của máy Kubota Nhật Bản không? Có. Cầu chì của Mạnh là Mạnh đã nói rồi, cho tất cả các loại máy móc nông nghiệp, bất cứ loại nào anh em chỉ cần gửi cái tên máy cho Mạnh hoặc là Zalo. Nếu như mà khó quá thì Mạnh sẽ nhờ anh em Zalo chụp hình cho Mạnh cái hộp cầu chì của cái máy, là Mạnh sẽ sắp cho anh em y zin luôn, tất cả từ cầu chì tổng cho đến cầu chì con của bất cứ các loại máy nào. Đó, kể cả máy xúc, máy cuốc, ô tô, mọi thứ. KTM thì không có gì ngoài cầu chì. Cầu chì với đồng hồ nhiệt là hai cái rất là nhiều, rất là quan trọng. Anh em chỉ cần truy cập website kỹ thuật máy.vn và hoặc là có thể liên hệ với Zalo với Mạnh qua số điện thoại 0904 987 558. Đây ạ, 0904 987 558 nhé, là Mạnh sẽ gửi cho anh em cái hộp cầu chì đó được thôi, rất là đơn giản thôi. Đó. Cầu chì của máy cày thì thường là chỉ có tùy máy thì, nhưng mà thường chỉ có 190.000, cho dù là báo giá nhưng mà Mạnh bán xưa nay thế. 190.000 là Mạnh sẽ sắp đầy đủ cho anh em, là gần như là trùng khớp luôn, anh em có thể dùng được tha hồ. Rồi, xin chào Nguyễn Văn Hải. Máy 4018 lắp được đồng hồ nhiệt không anh Mạnh, và cách lắp thêm vào máy như thế nào? 4050 đều lắp được hết, lắp bên hông máy hoặc lắp phía trên bảng táp lô, nhưng mà Mạnh không khuyến khích anh em bỏ tiền ra để làm những cái nó lãng phí. Tất nhiên là cái đồng hồ nhiệt này là rất là tốt, nhưng mà lại lắp trên những cái máy mà nó không cần thiết. Ví dụ máy 4018 là nó đã có cái đồng hồ rồi, nó có nếu như mà những máy mà nó có đèn không ấy, thì Mạnh đề nghị anh em lắp ngay và luôn. Nhưng mà những cái máy nó đã có đồng hồ rồi thì không cần lắp bạn nhé. Những máy mà có đồng hồ là không cần thiết phải lắp. Bởi vì sao? Bởi vì là nó có đồng hồ rồi, lắp thêm một cái đồng hồ nữa đấy làm gì? Trong khi chúng ta chỉ cần, nếu chúng ta nghi ngờ về cái độ chính xác của đồng hồ đấy thì chúng ta chỉ cần kiểm tra là chúng ta biết rồi. Bằng cách đấu nối điện một vài thao tác, hoặc là cùng lắm là tháo cái cảm biến vào, cho nó vào nồi nước sôi xem nó có được đến xít gần đấy nhé. Cho vào nồi nước sôi chứ chắc đã được 100 độ, nhưng mà xít sát 100 độ là đúng. Đó. Còn nồi nước sôi bình thường mà nó lại vượt quá 100 độ, nó lên 110 độ thì không đúng, nhưng mà gần xít sát. Đó, bạn nhá. Rồi, xin chào. Còn nếu như bạn Văn Hải mà vẫn muốn lắp đồng hồ nhiệt để ủng hộ cho những cái sản phẩm của KTM thì có tuyệt vời. Thì mà nhiều anh em, thật ra là có nhiều anh em lắp rồi, lắp trên máy 4050 rồi, cho dù mà anh nói cỡ nào cũng vẫn thích lắp, vẫn lắp cho yên tâm. Bạn ấy nói là lắp cho yên tâm, bởi vì bạn ấy đã bị toang về nhiệt 1-2 lần là kinh rồi. Khiếp. Thế thì cũng được. Cũng ok thôi. Thì Mạnh sẽ hướng dẫn cho bạn lắp, hoặc là sẽ gửi ảnh những người anh em mà lắp trên các cái máy cày, máy kéo 4050. Rồi, xin chào anh Duy Phương. Có nên dùng dung dịch vệ sinh và các dung dịch dưỡng kết nước không chú Mạnh? Chú nghĩ sao về những dung dịch nano bảo vệ động cơ? Có nên dùng dung dịch bảo dưỡng kết nước thì có. Nếu như kết nước nó bẩn quá thì nên dùng dung dịch vệ sinh kết nước, để cho kết nước nó sạch sẽ và nó có cái sức tẩy rửa nó mạnh. Thế nhưng mà sau khi dùng dung dịch thì anh em nhớ là phải xịt rửa bằng nước sạch cho nó thật sạch. Thì rồi chúng ta hẳn quay lại đổ cái dung dịch nước xanh, nước đỏ, nước vàng
nước làm mát, gọi là dung dịch nước làm mát, để làm gì, để cho nó yên tâm, nó không bị thoái hóa. Thế nhưng mà nếu như mà chúng ta mà vệ sinh bằng cái dung dịch đấy mà chúng ta vội vàng chúng ta đổ nước mới vào ngay thì nó không tốt, vì cái dung dịch đó nó có cái sức tẩy rửa rất mạnh nhá. Đó, vệ sinh lại bằng nước sạch rất là nhiều lần. Còn anh hỏi là chú nghĩ sao, anh Duy Phương hỏi là chú nghĩ sao về những dung dịch nano bảo vệ động cơ? Thì theo quan điểm của Mạnh theo quan điểm của Mạnh nhé, Mạnh chưa có cái ấn tượng, cũng như là chưa, nói thế nào nhỉ, chưa đánh giá được cái mức độ bảo vệ động cơ thật sự của cái nano đấy. Mọi thứ nó mới chỉ là trên cái hình thức quảng cáo thôi. Thì nó thật ra là nó Mạnh cho rằng những cái sản phẩm đấy nó là những cái sản phẩm mà đánh vào lòng tin, nó gọi là đi vào lòng tin, cũng như là bán trên lý thuyết là chính, chứ còn Mạnh cũng chưa thật sự tin về những cái sản phẩm đấy, cái độ kinh khủng của những cái sản phẩm đấy theo như quảng cáo, là đến mức là ví dụ dầu nano, nhớt nano bảo vệ động cơ, đổ vào một lần xong rồi xả hết đi, chạy 1 tiếng không việc gì. Mạnh không tin chuyện đấy, thật sự là không dám tin. Và đâu đó thì rất là nhiều năm rồi, nhưng mà Mạnh dùng cũng một vài lần thử nhưng mà thấy nó chả có cái gì hơn. Hay là mình đang thử trên một cái động cơ tốt, còn động cơ không tốt thì nó vẫn thế, hoặc hay là mình thử trên động cơ nó kém quá rồi, nhưng mà thật sự ra nó chỉ tốn công tốn tiền thôi. Hỏng thì vẫn là hỏng, nó còn nó bảo vệ thì có lẽ nó cũng sẽ tốt hơn, nhưng mà anh chưa đánh giá được. Nên là xin phép là Mạnh không có cảm tình lắm với những cái loại dung dịch đấy. Xin chào anh Kim Trọng, máy cày bao nhiêu giờ là thay nhớt vậy Mạnh? Tùy theo nhớt anh ạ, tùy theo nhớt. Nếu như mà nhớt động cơ thông thường, nhớt động cơ thông thường nhé, cái loại rất là thông thường, ví dụ như là cái hàng gọi là hàng chợ đấy, hàng thông dụng, xin lỗi không phải nói hàng chợ được, mà là hàng thông dụng. Ví dụ như hàng thông dụng mà anh em mua cây xăng thì thường là 100 đến 150 giờ là anh em phải thay, khoảng 100 đến 150 giờ là nên thay đi. Đấy, 150 giờ hoạt động ấy. Còn nếu như mà nhớt chính hãng của Kubota hoặc của Yanmar hoặc của các cái hãng chính hãng thông thường thì người ta thường là 200 đến 250 giờ là phải thay. Đấy là người ta bán những cái nhớt sau cái thời gian đấy là nên phải thay. Còn có một loại như cái loại anh em thấy màu vàng đen, màu vàng và thùng đen kia, loại 50 Bluetooth 50, thì cái chất lượng của nó và tuổi thọ của nó đến 500 giờ mới phải thay. Thế nên là nếu như mà anh nói là máy cày bao nhiêu giờ phải thay thì Mạnh xin phép là phân tích về cái chuyện là nói cho anh hiểu hơn về cái chuyện là dầu, tùy dầu nhớt và tùy cái chất lượng máy. Nếu như mà máy của anh mà nó xuống hơi nhiều, dầu nhớt mà nó xuống hơi nhiều thì cái chất lượng động cơ ấy nó xuống hơi nhiều rồi, nó bị khói thừa nhiều rồi, nhiên liệu rồi khói bụi nó không hết thì chúng ta nên thay nhớt gần hơn. Còn nếu như mà thông thường thì theo dầu thôi, như cái dầu người ta ghi được 200 giờ thì 200 giờ thôi, bởi vì là người ta đã tính toán cái tuổi thọ rồi, nó không hơn được. Để càng lâu thì nó càng đặc, mà để càng lâu thì nó càng hết chất nhớt, thì nó không bôi trơn được, nó làm cho cái động cơ của chúng ta nó xuống cấp dần dần, thì nó lãng phí đi anh nhé. Rồi nên là câu cuối cùng là tùy theo dầu, có thể 150, có thể 200, có thể 250, có thể 500. Xin chào Xuân Phương, chú Mạnh cho bác hỏi máy bác L2202
vào số 3 nó kêu xoạc xoạc, có phải bị hỏng rồi không chú? Có nhiều khả năng là bị hỏng. Nếu vào số 3 mà nó kêu sạc sạc sang nó không chịu đi, hay là nó lọc cà lọc cọc, hoặc nó lọc trà lọc sạc, thì chắc chắn là nó phải hỏng rồi. Thì đầu tiên đấy, bác cần phải thăm nhớt động cơ. Xin lỗi bác, thăm nhớt hộp số. Đang nói đến động cơ thì hộp số thì có thăm nhớt động cơ. Rồi bác thăm nhớt hộp số, xem là ở đáy nhớt thăm là bằng cách gì. Bác xả ra, bác lấy cái ca này này, bác xả ra khoảng gần nửa này, khoảng 2 lít. Xong đó bác bác xả sang khoảng lít rưỡi. Xong đó bác xem ở trong cái nhớt này nó có mạt không. Nếu như mà nó có nhiều mạt thì thôi, tháo nhanh, tháo gấp, tháo khẩn cấp. Còn nếu nó không có mạt thì bác phải thử thêm các số khác, các cái bước cấp độ khác, xem là tại sao nó như vậy, tại sao nó kêu như vậy, để tìm ra cái bệnh của nó trước khi mà chúng ta tháo. Bởi vì nếu như mà chúng ta tháo mà tránh trường hợp là tháo xong thấy cái gì cũng đẹp, cái gì cũng ưng, mà tại sao nó lại không được, rồi lại loay hoay lắp lại rồi nó lại vẫn bị như vậy, thì chúng ta rất là khó phán đoán và mất thời gian, cũng như là gây ra cái thiệt hại về công sức. Rồi bác Xuân Phương nhá. Rồi, xin chào anh Trọng Lâm, gửi cho em bộ cầu gì với anh ơi? Cái bóng điện trong cái đồng hồ báo nhiệt hôm em mua bị cháy đèn rồi, anh có gửi em? Có, mà trong cái đồng hồ nhiệt ấy mình đã có một cái bóng đèn sơ cua đây này, bóng đèn sơ cua này, mà anh ghi rất là rõ, đây là bóng đèn dự phòng. Đây ghi là bóng đèn dự phòng, đây này, đã để ở trong đây rồi nhé. Nhưng mà nhiều khi là anh em làm ra xong vứt đi, phí của đấy. Nhưng mà mình sẽ để luôn ở trong cái hộp cầu chì, anh sẽ để luôn ở trong cái hộp cầu chì cho anh Trọng Lâm nhé. Anh nhớ nhắn lại cho mình số điện thoại, nhắn lại cho mình một cái tin để mình lấy số điện thoại của anh tra cái địa chỉ cần nhắn số điện thoại là được rồi. Nhắn một cái tin cho mình là gửi hộp cầu chì với một bóng đèn của đồng hồ báo nhiệt là được. Mình sẽ gửi cho anh bóng đèn thì mình không có thu tiền, nhưng đồng hồ như cầu chì ấy, cầu chì loại này là 220.000 cho máy gặt DC 70. Rồi thì anh chỉ cần nhắn tin cho mình một cái qua số điện thoại 0398 490 986 hoặc là 0904 987 558. Mình dùng hai cái số điện thoại đấy trên một máy điện thoại, nên là anh em có thể gọi tùy. Đây rồi, anh Nguyễn Phương. Rồi đây, hai số điện thoại trên một máy. Anh nhớ gửi qua số điện thoại của mình là 0904 987 558 hoặc là 0398 490 986. Anh em nào mà có cái thắc mắc cần phải hỗ trợ ngay thì hãy cứ gọi điện cho mình. Nhưng mà nếu như mà anh em gọi 1-2 cuộc mà mình không thấy bốc máy thì hết sức vui lòng có thể là để lại tin nhắn. Để lại tin nhắn cho mình thì mình sẽ gọi lại khi mà có thể anh nhá. Các anh em nhé, nếu như mà thật sự rất cần mà cần phải gọi ngay thì cứ gọi, không kể giờ nào, kể cả giờ hành chính, mà gọi càng giờ hành chính càng tốt, bởi vì nhiệm vụ của mình là nghe điện thoại của anh em nữa. Đó là một nhiệm vụ nữa, là nghe điện thoại của anh em. Thì cứ gọi bất cứ lúc nào, gọi có thể mua cái gì, hoặc là gọi có thể hỏi cái gì đấy, tư vấn một cái gì đấy. Còn tránh trường hợp là gọi để tâm sự đêm khuya thì không nên. Nhé, anh em nhé. Còn bất cứ thắc mắc gì về máy móc các loại các kiểu là Mạnh đều có thể tìm cách để hỗ trợ anh em được. Nhưng mà nếu anh Mạnh chưa kịp nghe máy thì cũng hết sức
Mong anh em thông cảm và để lại tin nhắn nếu như mà đang quá bí đi rồi anh em, vì là thông thường thì Mạnh vẫn làm việc bình thường, và trong các cái công việc của Mạnh thì có một việc là nghe máy của anh em, nên là anh em cứ tự tin gọi vào giờ hành chính, không có vấn đề gì cả, trừ những lúc mà đang chui trong máy hoặc là đang làm gì, đang bận tay hoặc để điện thoại đâu đó không thấy thôi. Rồi anh Trọng Lâm nhé, anh nhớ nhắn cho Mạnh cái. Rồi, xin chào Mai Nguyễn. Anh Mạnh ơi, máy đổ hơi thừa có bị tụt tua không? Máy đổ hơi thừa mà đổ ít thì không tụt, nói chung là nói không tụt thì cũng không đúng đâu, nhưng mà nó tụt ít, nó chỉ tụt tải thôi. Có nghĩa là tua bình thường ấy, tua ở trạng thái không tải thì nó vẫn lên, nhưng mà khi đóng tải vào thì nó sẽ tụt xuống mạnh luôn, tụt nhiều luôn. Đó, nên là nói một cách cho cùng thì nó sẽ bị tụt tua khi mà có tải. Còn khi không tải thì có thể nó vẫn bắt tua được bình thường, vì nó có tải đâu mà tua mà nó tụt. Máy mà bị đổ hơi thì cái công suất nó sẽ yếu đi thì nó sẽ tụt nhé. Xin chào Vũ Khanh Trương. Anh Mạnh ơi, em định sử dụng nhớt John Deere cho máy 5018 nhưng bên kỹ thuật nói là trong thời gian bảo hành không được sử dụng nhớt của hãng khác, nếu không thì máy có bất kỳ lỗi gì họ sẽ không chịu. Nếu như mà cái bạn kỹ thuật bạn ấy nói như vậy ấy, thì nghĩ thì cũng buồn cho những cái người như thế. Mạnh cũng là một người kỹ thuật của hãng, nói chung là chính hãng, và cũng trong cái tình trạng là đi bảo hành rất là nhiều, làm hồ sơ bảo hành cho rất là nhiều người, rất là nhiều máy đấy, đặc biệt là của Kubota, Yanmar, John Deere, là ba cái hãng đấy là Mạnh đã làm hồ sơ bảo hành cho mọi người rồi, nhiều trường hợp không bao giờ dám nói những cái câu đấy, bởi vì rất dễ bị ăn đấm cho vỡ mồm. Những câu đấy là chỉ dành cho những thằng kinh doanh thôi, chứ không dùng cho những thằng kỹ thuật. Thật sự là như vậy. Những cái câu là không được dùng nhớt của hãng khác, không được dùng nhớt khác, và nếu dùng thì sẽ không được bảo hành, chỉ dành cho những cái thằng kinh doanh bán hàng bất chấp. Mình xin phép nói như vậy, kể cả anh em kỹ thuật chính hãng mà đang nghe cái phát trực tiếp này của Mạnh mà có chạnh lòng thì Mạnh vẫn phải nói, bởi vì cái câu đấy nó không đúng với phong cách của người kỹ thuật, không đúng với tư duy với sự thực tế. Thế bây giờ Mạnh chỉ hỏi bạn một ngược lại thôi, bạn có dám đảm bảo rằng bất cứ khi nào bạn cũng có thể cung cấp nhớt chính hãng cho mình hay không? Có dám đảm bảo không? Đấy, nếu như mà một ngày nào đó đẹp trời như là ở Ukraine xảy ra, mà ở Việt Nam không còn cái hãng nhớt, cái hãng đấy nữa, thì bạn có dám bảo hành cho mọi người không? Có dám đảm bảo việc chuyện đấy không? Chắc chắn là không. Thế các cái nhà hãng nhớt khác người ta ế, các cái hãng nhớt khác người ta phá sản à, rồi hãng nhớt khác đều hết à? Không bao giờ có chuyện đó. Nhưng mà hãy tôn trọng cái chất lượng và cái phẩm cấp của cái nhớt theo cái máy, theo cái quy chuẩn của nhà sản xuất máy. Bạn ấy nói như vậy là bạn ấy không hiểu vấn đề. Ở trên cái hướng dẫn kỹ thuật chính hãng, của cái hướng dẫn kỹ thuật của hãng người ta đưa ra trên cái sách hướng dẫn ấy, là người ta đã viết là nếu như quý khách không mua được dầu nhớt chính hãng của Kubota thì hãy sử dụng các loại nhớt tương ứng sau đây nhá. Là có cái hãng nào là Shell này, Donac này, Mobi này, rồi cái gì một mớ đấy người ta ghi ra, nó tương ứng với cái nhớt động cơ đeo
của cô ta. Thế mà lại đi nói là dùng nhớt khác. Tất nhiên là Mạnh không phải là nói để bảo vệ cái câu chuyện là Mạnh bán rất là nhiều loại nhớt. Nhưng mà thưa với anh em là khi mà người ta bị hỏng ấy, vì nhớt rất dễ chứng minh. Mạnh đã bảo hành nhiều cái, Mạnh nói với anh em nhé, hãy hỏi ngược lại người ta là các ông có đảm bảo 100% cho tôi là một. Thứ hai là nếu các ông bán nhớt mà đắt như vàng ấy, còn đắt hơn cả cái máy ấy, mà bắt bọn tôi dùng mà lại không được bảo hành thì các ông cút mẹ các ông đi cho nhanh. Đó là cái hiện tượng mà độc quyền vớ vẩn, độc quyền độc đoán vớ vẩn và lòe người ta. Tất nhiên là nói như thế để mọi người yên tâm dùng cái nhớt đấy nó sẽ tốt, nó sẽ đảm bảo hơn là cái chuyện mua trôi nổi ở thị trường, ở bên ngoài. Nhiều người bán nhớt không có tâm một tí nào, bán nhớt đểu thì Mạnh không nói, nhưng mà nếu như mà đã xác định những cái nhớt đấy chuẩn chính hãng thì không có gì phải ngại, không có ai quy định cái chuyện đấy cả. Và Mạnh nói cho anh em biết là chứng minh việc bảo hành, từ chối bảo hành do dùng nhớt kém chất lượng cực dễ. Bởi vì dùng nhớt kém chất lượng mọi thứ nó sẽ xước hết, mọi thứ nó sẽ mòn hết, xước hết. Bởi vì nhớt nó bôi trơn, nó chống xước, chống mài mòn, nó mòn hết, xước hết. Tháo ra biết ngay là ông dùng nhớt có chuẩn hay không. Trả lời một cái là chuẩn luôn, không phải suy nghĩ. Đấy là những cái người mà người ta có ý thức về kỹ thuật là phải nói giải thích một cách cho nó trơn tru, cho nó đúng. Đó là để tránh các cái trường hợp mà hỏng hóc không đáng có, mà hỏng vì nhớt là một cái hỏng vô tội vạ nhất và kinh khủng nhất. Bởi mọi người biết rồi, nhớt là bớt chân tay thì theo em anh nên dùng nhớt chính hãng để cho nó đảm bảo, để không phải suy nghĩ. Thôi thì nó có đắt hơn một tí nhưng mà nó yên tâm. Thế nói thế còn nghe được, thế nên mẹ lại đi nói là không được bảo hành. Thế bây giờ tôi hỏi ông, tôi mà đi gặt, tôi mà đi cày ở trên Sơn La, tôi không mang nhớt, ông có dám chắc không là mang lên cho tôi không? Hoặc tôi đi Điện Biên mà chỉ có nhớt đó thôi, ông xác nhận cho tôi đi. Có xác nhận không? Có chứ, có gì đâu không xác nhận. Bây giờ hỏi Mạnh là nhớt cát trôn, nhớt xeo, nhớt các thứ có thay được không? Mạnh có. Nếu như có đúng phẩm cấp và mua đúng tin tưởng nên thay. Làm gì có ai có cái chuyện nói có cái chuyện mà lại không bảo hành nếu không dùng nhớt ấy. Nói vô duyên, vô cớ, không ạ? Nên là Mạnh nói đây chắc là cũng nhiều anh em mua máy và cũng đã nhiều anh em nghe những cái câu đấy. Cái câu đấy là cái câu mà Mạnh thật sự ghét. Cái ngày mà Mạnh làm bảo hành cho anh em không bao giờ nói cái câu đấy. Vì nói nghe nó đã điêu rồi, nó đã không đúng rồi. Nói chung là gặp những cái câu hỏi như thế này của, ví dụ như câu của anh Vũ Khanh Trường hôm trước cũng đã có vài người nói, và Mạnh biết là anh em nào mua máy mới cũng được, gần như là cũng được truyền đạt lại như vậy. Để làm gì? Thế anh em có biết không? Để bán nhớt cho được nhiều. Mạnh cũng là một người bán nhớt. Đây này, đang bán nhớt này. Nhưng mà nói thật sự với anh em là cái người bán nhớt ấy, Mạnh thấy bán nhớt là phải bán theo phẩm cấp, và đạo đức. Phẩm cấp và đạo đức. Mua của những nơi mà có phẩm cấp và có đạo đức. Bởi vì nhớt chúng ta không biết được giá thật lẫn lộn đâu, trừ thật sự tinh vi, những người quá có kinh nghiệm rồi mà vẫn còn phải mua nhớt ở những nơi tin tưởng nha. Thì cứ là phẩm cấp đạo đức. Phẩm cấp tức là phẩm cấp quy chuẩn theo cái máy đấy, trong cái môi trường đấy, hoạt động ở cái điều kiện thời tiết hoặc là các cái điều kiện khác nhau. Trong khu công nghiệp, trong nhà máy thì nhớt gì, ngoài nông nghiệp thì nhớt gì, rồi chạy ở môi trường cát bụi thì nhớt gì, môi trường lạnh thì nhớt gì. Nó phải như thế. Hoặc là động cơ đấy hoặc là hộp số đấy nó là có các thiết bị gì đi cùng, bố thắng bố hứng, côn nhớt của nó ra làm sao. Thì
Chứ lại nói thế thì Mạnh là không đồng ý một tí nào nữa. Và anh em hoàn toàn có thể phản biện lại những cái câu đe dọa, nói chung là nói theo kiểu dọa nạt, những câu đe dọa như vậy từ những người mà hung hăng đi bán hàng hung hăng, thì hoàn toàn có thể nói lại bằng những cái câu hỏi ngược. Ví dụ như bạn có thể cam kết là bạn bán cho tôi mọi lúc mọi nơi thì cần hay không. Đó, ở khi mà tôi ở xa cái gần không là một. Có thể cam kết là nếu xảy ra mà trường hợp mà thiếu nhất thì bạn có luôn luôn đáp ứng đủ cho tôi hay không. Rồi có cam kết của tôi là giá nó nằm ở một cái mức độ cho phép hay không. Chứ không có thể là vì ấy còn hỏi những câu đấy thôi là các bạn ấy sẽ, mà anh nghĩ là sẽ tịt thôi. Thế xong rồi nếu như cần chứng minh nữa thì thế thì các hãng nhớt khác nó chết hết à. Không thể như thế được đó nha. Còn nói thêm là để còn nói là bất kỳ lỗi gì vô duyên, bất kỳ lỗi gì là thế nào, nứt máy, nứt lốc, rồi vô cớ nó gãy cái này cái kia cũng là đổ cho nhớt nên dùng không tốt. Nói thế nghe không chấp nhận được rồi. Còn tất nhiên là anh em mà đã mua hàng đã ấy thì cũng nên phối hợp với anh em kỹ thuật. Nhưng mà anh em kỹ thuật thì nhiều khi nói cũng không được cái góc cho lắm, thì cũng thôi thì cũng thông cảm. Nhưng mà hãy cẩn thận với những cái câu nói như thế. Nhiều khi là gặp vấn đề một cái là mất hút con mẹ ăn lươn đâu không biết. Khi là không, thật ra là các cái vấn đề bảo hành ấy mà anh xin phép chia sẻ một chút với anh em là các cái vấn đề bảo hành ấy, muốn nhanh hay không, muốn bảo hay muốn hành thì gần như là do kỹ thuật. Bởi vì sao? Bảo hành các vấn đề kỹ thuật đã là nói là bảo hành, tức là nó liên quan đến các vấn đề kỹ thuật thì phải là kỹ thuật chứng minh. Và nhà sản xuất người ta đã nói rồi, người ta chỉ bảo hành những trường hợp xảy ra do lỗi của người ta thôi, lỗi của nhà sản xuất thôi. Vậy thì chứng minh làm sao để cho nó đúng là do lỗi của nhà sản xuất, thì cái ông kỹ thuật ông phải nắm chắc và ông phải nói có chứng có cứ, có lý luận và có nguyên lý tử tế. Thì chứ không á, nói với anh em là có một đoàn người ta còn sản xuất được cái máy, người ta còn kỹ thuật, người ta còn kỹ sư kinh khủng hơn, người ta biết thừa là ông kỹ thuật này ông nói chưa chuẩn, người ta không bảo hành đâu. Thế nên là đó là nhìn mặt cưới vàng thôi, nhưng mà phải phối hợp. Anh em mà muốn bảo hành một cái gì phải phối hợp, nói cho anh em, những anh em mua máy mới là như thế. Tất nhiên có rất là nhiều nơi người ta làm cẩn thận, đó là những nơi người ta quan tâm thôi. Nhưng mà những nơi mà gặp những cái người mà trả lời như thế này là không chấp nhận được, là phải cẩn thận. Rồi nói hơi nhiều nhưng mà tự mình nói những cái thứ mà mình làm trước từ ngày xưa, nhưng mà Mạnh không bao giờ mình nói những cái câu đấy, không bao giờ dám nói, vì là nói một cách cho cùng. Thế mình nói như thế hóa ra là nói là các cái hãng sale với hãng cát trôn với hãng Mobi người ta đều hết, nói láo đúng không ạ? Nói như thế là không có, mà thôi không nói chuyện đấy nữa. Thì xin chuyển sang câu tiếp theo của anh Phạm Giang và anh Toàn Khánh. Máy L120 của em nó khi ga không lên, cái gì nó khi ga không lên và nhiệt cũng lên khá cao, liệu có vấn đề gì không? Lên khá cao là lên bao nhiêu? Nhiều anh em thấy lên nửa vạch trắng là thấy kinh lắm, nhưng mà thật sự là một cái máy cày mà có cái đồng hồ nhiệt mà nó có khu vực vạch trắng và khu vực vạch đỏ ấy, thì một nửa hoặc 2/3 cái phần vạch trắng là không vấn đề gì nhá bạn nhá.
nên bạn xác định cho mạnh kỹ như thế, còn nếu vượt quá 1/3 là nhiều rồi. Rồi xin chào anh Hoàng. DC70 làm cách nào chạy nhanh hơn không? Thì Mạnh cũng có một vài video nói về cái chuyện làm cho HHT của DC70 chạy nhanh, thì anh có thể xem cái video của Mạnh. Xin chào anh Cao, chú Mạnh. Chào chú Mạnh nhé, chúc chú và toàn thể anh em trong hội máy cày mạnh khỏe, hạnh phúc và thành đạt. Cảm ơn anh Cao rất là nhiều, thay mặt cho rất là nhiều anh em đang xem buổi phát trực tiếp. Cảm ơn lời chúc của anh. Chúc anh người khỏe, máy khỏe, làm việc vui vẻ và đạt năng suất cao. Xin chào anh Hương Hoàng, máy 60 lắp được động cơ 70 được không hả? Chú lắp được anh ạ. Xin chào anh Mai Nguyễn, xin chào anh Hoàng. Nâng mui thùng tốt hay cắt bớt thành đập tốt? Nâng mui thùng thì hay hơn anh nhá. Xin chào anh Ngọc Phạm. Anh ơi có đội ngũ bảo dưỡng máy gặt không? Có anh Ngọc Phạm ơi, có nhá. Nhưng mà anh em thì bận lắm, thật sự bận. Chỉ làm những người mà đã đặt trước lâu rồi thôi anh nhá. Xin chào anh Tần Kim. Anh Mạnh ơi cho em hỏi xíu, máy của em bị cháy dầu cầu ở cầu trước là sao? Bạn cháy dầu ở cầu trước anh phải xem chỗ nào, phớt rồi bi thế nào, phớt bi nó thế nào nhé anh nhé. Rồi xem nó chính xác là cháy chỗ nào, anh nói chung chung này mà anh không phán đoán được đâu ạ. Và xin chào anh Vũ Khanh Trương. Bây giờ em đang hoang mang về việc sử dụng nhớt, anh cho em lời khuyên tốt nhất đi anh, máy em 5018. Lại câu hỏi chả có cái gì mà phải hoang mang, không có cái gì phải hoang mang. Mạnh nói cho anh chắc là anh đã hiểu, đủ hiểu rồi đúng không ạ? Chứng minh cái việc hỏng hóc vì nhớt rất là dễ. Bởi vì nhớt mà nó hỏng nó sẽ xước hết toàn bộ. Còn nó đang còn đẹp như mơ ấy, đẹp long lanh ấy, thì không bao giờ phải do nhớt anh nhá. Ác nhỉ, khó nhỉ. Rồi, thật ra là cái sự hoang mang đấy là tốt. Đó là một người rất là cẩn thận về máy, rất là cẩn thận về máy anh nhá. Còn nếu như mà anh thấy khó xử, tất nhiên là rất nhiều anh em Mạnh thấy thật sự cảm ơn là anh em chỉ nghe Mạnh nói một cái là anh em yên tâm dùng ngay và luôn, không phải đắn đo. Nhiều anh em thì còn hỏi rất kỹ, đó là những người anh em mà tìm hiểu và muốn hiểu biết các thông tin thì Mạnh hoàn toàn rất vui và muốn giải đáp cho anh em. Chả có gì còn giải đáp chứ đừng nói là anh em mua của Mạnh thì Mạnh còn phải giải đáp đến nơi. Thế nhưng mà nếu như mà anh em mà muốn dùng mà nhưng mà có sự không muốn ủng hộ đặc biệt là nhiều người rất là muốn ủng hộ, đó là một điều rất là vui. Mà vẫn còn lăn tăn thì hãy đừng lăn tăn, làm sao mọi người thấy thoải mái nhất. Hãy cứ dùng những cái nhớt trước giờ anh em đang dùng cho cho đỡ phải trong tâm hồn đỡ phải ngủ không ngon. Khi mà đổ nhớt của Mạnh vào, đổ nhớt của ông Mạnh, ông ấy bán, ông ấy nói vào mà không nói thế nào nhỉ, mà không yên lòng chạy máy nó cứ non nơm nớp ấy, thì tốt nhất đừng nên mua chạy nó có ngon nó cũng thành không ngon, nó cũng thành tự nhiên ốm yếu, nên là không được. Còn Mạnh nói lại một lần nữa, anh em dùng nhớt ông giời gì cũng được, cứ miễn là mua của người bán nhớt đúng phẩm cấp, chất lượng và đúng đạo đức là được. Còn nhớt mà nó vào máy mà nó có vấn đề là đầu tiên là nó nóng máy, hai là nó ì, ba là nó ứ. Và khi mà nó hỏng, nếu không may mà nó hỏng là chết rồi. Nhưng mà nếu không may nó hỏng thì mà do nhớt là nó sẽ xước nhiều thứ, tháo ra là biết, chứ không cần phải chứng minh nhiều. Còn tháo ra nó không đẹp long lanh mà ông nào mà nói do nhớt tát cho ông một cái thật mạnh vào móng cho nhanh. Không cần làm việc với những cái người như thế, nói không nghe là không cần làm việc, đúng không ạ? Không phải Mạnh xui anh em oánh đồng nghiệp, nhưng mà những người mà cứ chưa gì đến nơi là đã nói về nhớt. Người ta có thể hỏi là anh dùng nhớt gì như thế nào, anh thấy nó như thế nào, để trước khi người ta tháo người ta còn phán đoán thì được.
Nhưng mà tháo dàm nó đẹp long lanh, mà ông nói là ông dùng nhất đéo là không được, không có chuyện đó đâu nhá. Dầu nhất nó bôi trơn, nó bôi trơn tốt thì nó mới. Còn nếu như bạn hoang mang, đây thôi tập trung vào câu trả lời, câu hỏi và câu trả lời cho anh Vũ Khanh Trương là bây giờ em đang hoang mang về việc sử dụng nhớt, anh cho em lời khuyên tốt nhất đi anh mấy em nào. Nếu như mà bạn hoang mang thì bạn hãy dùng nhớt chính hãng. Đây mà anh cho bạn xem cái, cho anh em xem cái nhớt chính hãng này. Thùng nhớt động cơ chính hãng của Kubota, không bao giờ thiếu ở kỹ thuật máy.vn. Đây đây hãy dùng nhớt Kubota, nhưng mà nó hơi đắt hơn một tí. Thật sự là nhớt này nó ok. Đây nhớt Kubota đây, tem đây, không? Đấy, nó hơi đắt hơn một tí thôi, nó hơi đắt hơn một tí và 200 giờ là thay. Hơi đắt hơn một tí và 200 giờ là thay nhé. Còn phẩm cấp nó thấp hơn. Phẩm cấp của thằng Kubota là CS. Đưa lên cho mọi người coi này. Đây này, nhớt động cơ này. Đây, đây đó nha, CF4. Đây, SAE 15W trừ 40 ABI CF. Đây CF đó. Cấp độ CF và số 4 là cho turbo, không turbo và có turbo. Nhưng mà các cái nhớt bây giờ nó đã lên cấp CH, CI rồi đó, nó đã lên đẳng cấp cao rồi để nó bảo vệ tốt hơn, nó bôi trơn chuẩn xịn hơn và nó được nhiều giờ hơn, bớt cái chi phí đi, cũng như là nói với anh em là cũng như là nó giá nó hiếu nghị hơn để cái người dùng. Thật ra dùng nông nghiệp suốt ngày lo thay nhớt, thay một đống nhớt xong rồi tiền thì đầy ra, giá nhớt thì cao, tiền thay thì lắm, lít thì nhiều, thay thì dày. Thế thì còn tiền đâu mà cho vợ cho con nữa. Cho con đi chơi nữa đúng không ạ? Con nó kêu đi siêu thị một cái, ra còn bố đang còn phải lo đấy tiền đi thay nhớt. Tất nhiên là thay nhớt là tốt, nhưng mà thay nhiều quá thì hết cả tiền cho con đi siêu thị. Rồi nếu như lăn tăn đấy, đã lăn tăn thì cứ chính hãng mặt bơm bạn nhá, bạn Vũ Khanh Trương nhá, để ngủ cho nó ngon. Không phải vì một vài đồng mà lại phải ngủ không ngon, ăn không ngon, ngủ không yên thì buồn lắm. Thì câu tư vấn của anh là đã hoang mang lăn tăn thì mua nhớt chính hãng nhá. Không, nhiều khi nó nói thế xong rồi không mua nhớt của nó, xong rồi cứ đụng cái nó không nhiệt tình thì cũng không hay. Xin chào anh Hoàng, máy cắt DC70 có cách nào cho mát hơn không? Cho mát hơn, có một cách cực kỳ dễ mát luôn. Có một cách cực kỳ dễ mát luôn mà anh em phải chấp nhận nó hơi ướt một tí. Mát nhanh lắm nhưng mà nó hơi ướt một tí. Mà cái cách này thì gần như là không tốn tiền. Ấy này, có một người nháy máy này. Nó không tốn tiền, chỉ tốn công tí thôi. Là anh em hãy cho một bình nước ở trên cao, đưa một cái sợi dây tiêu xuống, thắt nó lại, cứ giọt vào trong, giọt vào trước cái két nước, quạt nó hút vào, nó hút cái nước vào, mát nhanh cực kỳ luôn, nhưng mà tốn nước. Cháy tôi cũng được một bình nước vài tiếng, nhưng mà cái cách đó Mạnh nói nhá, mát nhanh lắm, mát thật sự luôn, cứ giọt vào trong, ở bên ngoài cái nước ấy, nhưng mà bẩn, hơi ướt, nhưng mà nhanh.
Còn tất nhiên là có nhiều cách nữa, nhưng mà cái cách đó là cái cách đỡ tốn tiền và nhanh nhất, nhưng mà bẩn. Xong rồi về là vệ sinh cho kỹ, không là bụi bặm nó bám vào, nó tịt lại thì chết. Thế nhưng mà đó là cái cách làm mát nhanh. Rồi anh Hoàng nhé. Và thưa anh em là vì là hôm nay gặp vài câu hỏi của anh em nói chuyện nó hơi dài nên là cũng không trả lời được nhiều các câu hỏi của anh em. Và thời gian thì nó đã trôi về những phút cuối cùng mất rồi. Anh xin phép trả lời câu hỏi của bạn là cuộc sống hàng ngày ở nông thôn. Chào anh Mạnh, cho em hỏi máy gai cao có sợ thổi do một máy không? Máy em nhiệt độ cao 90. Cái gì? Anh cho biết nguyên nhân thổi ra một máy. Máy gai cao á? Máy gai cao à? Gai cao, xin lỗi bạn, tại mình đọc không đúng. Máy ga cao có sợ bị thổi ra một máy không? Không, người ta làm đấy, mình ga cao mà lại thổi ra một máy thì trả cái máy cho người ta đi. Cái động cơ là người ta làm cho mình ga toàn tải, chứ người ta không muốn mình ga thấp tải đâu. Người ta muốn mình ga toàn tải để cho nó thoát tải, thì mình được quyền ga cao, chả có chỉ có điếc tai tốn dầu, chứ đâu có liên quan gì đến cái chuyện là sợ thổi giòn khi mà ga cao ga thấp giống nhau nha. Còn 90 độ thì không thể thổi giòn được, 100 độ cũng không thổi giòn được, 110 độ cũng không thổi giòn được, mà phải 120 độ trở lên nó mới thổi giòn. Yên tâm là như thế. Nhưng mà nếu như trong trường hợp mà chúng ta để cho quá 110, 120 độ thì nó sẽ thổi. Trừ khi gioăng quá đều hoặc là siết mặt máy không chuẩn. Siết mặt máy không chuẩn cũng là một nguyên nhân dẫn đến thổi gioăng. Đó, cân lực siết ốc một máy ấy, là nó không cần phải chờ quá nóng 90 độ nó cũng thổi, nhưng mà đối với những trường hợp mà siết cái ốc một máy không chuẩn nhá bạn nhá. Rồi, xin chào anh Quân Vũ, xin chào Vương Gia Tiểu. Ngoài Bắc có thợ máy uy tín, có nhiều thợ máy uy tín lắm. Hoàng Văn, xin chào Hoàng Văn. Cái gì? Hoàng Văn, anh nghĩ thế nào về khởi nghiệp hiện nay? Em cảm ơn. Bạn này bạn chơi một câu nó chả dính đến ai, nó chả dính về cái kỹ thuật của mày. Thật ra là nó không dính dáng gì đến kỹ thuật của mày, nên là có nhiều khả năng là Mạnh sẽ không trả lời được cái câu hỏi này của bạn. Nghĩ thế nào về khởi nghiệp hiện nay? Thật ra Mạnh là một người khởi nghiệp rất là nhiều lần và thất bại cũng rất là nhiều lần. Và cũng rất có kinh nghiệm trong cái ngành khởi nghiệp. Khởi nghiệp đủ thứ. Và cũng rất có nhiều cái kinh nghiệm để có thể chia sẻ với bạn để làm sao khởi nghiệp một cách hoành tráng và sụp đổ một cách nhanh chóng. Nhưng mà để mà nói về khởi nghiệp thì mình cũng xin phép với anh em là khi mà chúng ta khởi nghiệp mà trong cái giai đoạn hiện nay thì chúng ta làm ngay đi. Làm ngay đi, bởi vì đây là giai đoạn mà mọi thứ nó đang được định hình nhá. Đây là giai đoạn mà đất nước, đặc biệt đất nước chúng ta và cả thế giới luôn, đang được định hình cái hình thái sản xuất kinh doanh, buôn bán, rồi chế tạo, rồi dịch vụ, máy móc, nông nghiệp các thứ được định hình. Nó đang ở trong cái giai đoạn mà tương đối là định hình. Thì ai mà kiên trì, ai mà biết đường nâng cấp, ai mà biết đường đặt mục tiêu thì người đó sẽ giành chiến thắng. Rồi đó là một chút chia sẻ nho nhỏ của Mạnh về câu hỏi của bạn rất là lạc đề là khí gì về khởi nghiệp. Đâu đó có thể là một buổi nào đó mình lại chia sẻ nhỉ, bởi vì nhiều anh em mua máy cũng là khởi nghiệp, thì Mạnh sẽ nói về cái câu chuyện đấy. Thì
Mạnh xin phép được dừng cái buổi phát trực tiếp tại đây và chỉ đọc một vài ở những người mà đã gửi câu hỏi thôi nhé. Đọc tên chào mọi người một tí cho mọi người biết là đã viết lên đến nơi rồi. Xin chào anh Quyết Nguyễn, xin chào Thiên Minh, Hải Vũ, Nông Thắng, xin chào Hậu Hồ Trung, xin chào Thiên Minh, sở thích của tôi, Đạt Võ Tuấn, Trịnh Nguyễn Anh, Trai Hoàng, Khỏe Lê Văn, Anh Nguyễn, Lực Ngô, Hoàng Nam, Vũ Nguyễn, Toàn Khánh, Lâm Trần, Hương Hoàng, Phong Nguyễn, Lâm Trần, rất là nhiều câu hỏi. Toàn Khánh, Diễn Kiều, Tân Kim, NTL, Khuê Nguyễn và Hoàng Văn. Rồi, cảm ơn Hoàng Văn. Ok, mình sẽ đồng ý với Hoàng Văn về Hoàng Văn là người cuối cùng nói về người bình luận cuối cùng và nói về câu chuyện khởi nghiệp. Và ở cái buổi phát trực tiếp sau, Mạnh sẽ xin phép những anh em nào mà quan tâm đến câu chuyện khởi nghiệp, đặc biệt là cho máy móc nông nghiệp hoặc là đơn giản chỉ là kinh doanh buôn bán về máy móc nông nghiệp hoặc phụ tùng, thì hãy theo dõi buổi phát trực tiếp vào 8:30 tối thứ Năm tuần sau. Mạnh sẽ dành gọi là nguyên thời lượng của buổi tuần sau để nói về câu chuyện khởi nghiệp cho anh em, và đặc biệt là ủng hộ tinh thần. Có lẽ là Hoàng Văn đang muốn tìm hiểu để làm một cái gì đấy cho xã hội và cho bản thân, thì xin phép được dừng buổi video phát trực tiếp hôm nay. Chúc anh em ngủ ngon, ngày mai làm việc người khỏe máy khỏe. Xin chào và hẹn gặp lại vào các video tiếp theo.